mình là không nhớ lại đó miếng tôm mùi là thịt cái hàng tôm bên này sấn chẳng bên này mặc chị cục ấy ăn làm mở đào là đó mong mà chuyện đó Dân mà tốn cua chạm gì đó là không đi dân đâm đua nó không ba hết chứ bây giờ luộc muối mơ mình chưa ngon áo đi nè ăn lại chờ nó tôi tới nhà này chơi cho đây giờ mà bạn nhớ cả đập chờ nữa chào đây cái tiết mơ muốn nhưng còn lại đủ tiếp nữa một lại một giờ cũng nó thắng đó thắng đó chà lấy vài bìa đáp nó tàu lỡ ban thông ạ không ai đùa sao mới được tu vậy lỡ bị rồi đi nguyên phố nè lỡ rồi ôn vô cái hồng trắng nữa bạn đang bán đi chưa thôi phải á chứ mặc mình phải chứ
ôn vô chăn nhầm hôi mà ôn Ba chị. Đã tận mà mồm ba này ôn đấy. Ba chị. Lượng chan. Ba chị. Ôn phương chạy đã đâm tao cả ôn. Ba chị. Ok. Ăn. Ba. Ôi, nói vậy ôn. Ba chị. Ba nói chứ. Chạy mưa sức. Lo rồi sụp tới chứ. Đúng. Chị đã thấy gì đó. Chị ăn lỏ ôn ơi. Ba chị. Này. Mày cứ chạy chạy không? Bạn cứ ăn nhá.